Đây là fan led của PC và nó có 3 loại mà bạn cần biết. Loại fan led đầu tiên cũng như là loại rẻ nhất. Loại này thì anh em có thể lắp ở trên máy nào cũng được vì nguồn của những chiếc fan này sẽ dùng trực tiếp nguồn máy tính thông qua đầu Molex. Nhược điểm của loại fan này thì sẽ không chỉnh được tốc độ gió và led nên nó cũng chỉ quay và sáng như thế này thôi. Loại fan led thứ hai đó chính là loại dùng hub. Loại này thì xịn hơn loại đầu tiên một tí. Anh em có thể chỉnh tốc độ quạt led thông qua một chiếc điều khiển. Nhược điểm của mấy fan này là sẽ dùng đầu cắm riêng nên buộc phải có hub thì mới dùng được. Và cuối cùng là loại fan led thứ ba. Loại fan này thì có 2 dây, một dây led và một dây nguồn quạt. Anh em có thể cắm trực tiếp trên main luôn để có thể điều khiển được tốc độ fan cũng như là led. Nhược điểm của loại fan này thì sẽ cắm được ít fan nếu không có dây chia hoặc là đầu chia trên fan, và cũng có thể là không sáng đèn luôn nếu main của anh em không hỗ trợ cổng led và anh em sẽ phải dùng hub riêng. Vậy anh em đang dùng loại fan led nào? Hãy comment cho Xuôi biết nhá.